Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với chuỗi video đào tạo về kinh doanh online thực chiến của Bách Hoàn Vương. Trong buổi học thứ hai ngày hôm nay tôi sẽ chia sẻ cho các bạn về lộ trình để thành công trong kinh doanh online. Và khi chúng ta làm bất cứ một công việc gì cũng vậy thì chúng ta cần phải biết được là con đường của mình đi là gì và đích đến của mình ở đâu, định hướng của mình ra sao, và chúng ta mới có cái sự nhất quán về mặt tư tưởng để chúng ta làm việc. Và nếu như chúng ta không biết được là mục tiêu của mình là gì, đích đến của mình ở đâu, mình cần phải làm những công việc gì để đạt được những cái mục đích đó, thì cái con đường của chúng ta đi sẽ rất là mông lung. Vậy ngày hôm nay tôi sẽ làm cái video này để chỉ cho các bạn lộ trình cần phải làm những gì để đạt được cái thành công trong kinh doanh online. Để đạt được thì điều đầu tiên các bạn cần phải làm đó là bước 1. Các bạn phải xây dựng cho mình một Facebook cá nhân thật sự là chuyên nghiệp. Xây dựng Facebook cá nhân. Cái điều này là vô cùng quan trọng trong kinh doanh online. Đấy. Và như đã chia sẻ với các bạn trong cái buổi lần trước thì cái tầm quan trọng của việc xây dựng Facebook cá nhân cũng như là làm thế nào để xây dựng cái Facebook cá nhân chuyên nghiệp thì sẽ có video hướng dẫn dành cho các bạn trong những cái video tiếp theo, thì các bạn nhớ đón xem. Bước thứ hai các bạn cần phải làm đó là vào trong các cái nhóm, vào trong các nhóm, vào trong các nhóm. Ở đây thì có hai nhóm các bạn cần phải vào, đó là nhóm thứ nhất là nhóm cộng đồng Bách Hoàn Vương và nhóm thứ hai là nhóm kinh doanh riêng. Và để vào được hai nhóm này thì các bạn nhờ cái người mà hướng dẫn các bạn, cái người boss của các bạn ấy, thêm các bạn vào nhé. Thì đầu tiên là phải vào cái nhóm cộng đồng Bách Hoàn Vương. Cái nhóm cộng đồng Bách Hoàn Vương là nhóm mà có tất cả những cái thành viên đang kinh doanh sản phẩm Bách Hoàn Vương trên cả nước. Đấy, thì các bạn vào trong này để học tập, để giao lưu, để xem là cái cách mọi người đang làm như thế nào nhé. Đấy, để giao lưu, để chia sẻ, và một mục đích nữa đó là để làm tăng tương tác Facebook lên, trong cộng đồng Bách Hoàn Vương. Và trong đó cũng có các cái buổi livestream chia sẻ đào tạo kinh nghiệm, đào tạo của các người thủ lĩnh đi đầu trong cộng đồng Bách Hoàn Vương. Và thứ hai là nhóm kinh doanh riêng. Nhóm kinh doanh riêng này là nhóm được lập ra bởi cái nhánh của cái người thủ lĩnh đứng đầu ấy nhá. Của cái nhánh đó thì các bạn nhờ người hướng dẫn thêm vào để cái nhóm kinh doanh riêng này là cái nhóm mà để đưa ra cho các bạn các cái chiến lược, các cái định hướng, và có những cái khó khăn thắc mắc gì các bạn vào trong này để đưa ra để cùng nhau có hướng giải quyết. Ok không ạ? Và các bạn phải vào nhóm, rất quan trọng nhé. Bước thứ ba, các bạn phải trang bị cho mình những kiến thức. Trang bị kiến thức này là kiến thức về kinh doanh. Thì các bạn cần trang bị ở đâu ạ? Các bạn trang bị ở sách vở này. Các bạn đọc sách, các bạn có thể xem bằng các cái video đào tạo về kinh doanh. Các bạn có thể học từ những người boss của các bạn, những người đi đầu ấy. Đấy, nó có rất là nhiều nguồn để các bạn học. Thì các bạn học này, bán hàng nó có 3 bước. Trong bán hàng nó có 3 bước, đúng không ạ? Đầu tiên là tìm kiếm khách hàng. Thứ hai là tư vấn. Thứ ba là chăm sóc khách hàng. Đúng không? Bán hàng nó có 3 bước. Thứ nhất là tìm kiếm khách hàng, tư vấn khách hàng và chăm sóc khách hàng. Và trong tìm kiếm khách hàng này thì nó học những cái gì, đúng không ạ? Học về xây dựng Facebook cá nhân chuyên nghiệp, học về gì ạ? Học về đăng bài, cách đăng bài như thế nào, content ra làm sao, nội dung trình bày như thế nào, đăng những chủ đề gì, đúng không ạ? Thì tất cả những cái kiến thức này các bạn cần phải trang bị cho mình trước, Đó, tư vấn khách hàng thì làm sao, có 4 bước: phá băng, rồi là khai thác thông tin khách hàng, rồi là tư vấn khách hàng về sản phẩm, và cuối cùng là chốt, đúng không ạ? Đấy. Và chăm sóc khách hàng để biến khách hàng trở thành khách hàng trung thành của mình. Có rất là nhiều thứ phải học thì các bạn cần phải học nhé. Sau khi các bạn học về kiến thức rồi thì
cách tốt nhất để biến cái kiến thức đó, cái kiến thức các bạn vừa học ấy, thì đó là thực hành nó. Thì đến bước tiếp theo, bước 4 các bạn cần phải làm đó là luyện kỹ năng. Luyện kỹ năng tức là luyện những cái kiến thức các bạn đã trang bị đây này. Đấy, các bạn luyện về tìm kiếm khách hàng, và tất cả các cái kiến thức này để mà làm tốt được thì các bạn chỉ có một cách duy nhất, đó là làm thật nhiều lần, làm đi làm lại, sai ở đâu, yếu ở đâu thì ngồi lại để khắc phục, ngồi lại với cái người hướng dẫn của mình ấy, hoặc là những cái boss lớn của Bách Hoàn Vương ấy, thì ngồi lại để anh ơi, em sai ở đâu, em còn thiếu ở đâu, em làm này đúng chưa, tại sao em làm này chưa được, và anh có hướng giải quyết gì cho em không, hoặc là em làm như thế này có ok không. Đấy, thì mình đưa ra các hướng giải quyết, và xem là điểm mạnh của mình ở đâu, thì người boss đó sẽ giúp các bạn phát huy cái điểm mạnh, và điểm yếu của các bạn ở đâu thì người boss đó sẽ giúp các bạn khắc phục cái điểm yếu và đưa ra cái giải pháp phù hợp nhất nhé. Luyện kỹ năng, được chưa? Và tôi sẽ kết luận lại về lộ trình để thành công, cái con đường các bạn đi như thế nào. Đấy, đây là những cái điều mà đầu tiên các bạn cần phải làm nhé, Và lộ trình các bạn phải đi này. Đầu tiên các bạn phải trở thành một chuyên gia bán lẻ trước đã. Sau đó các bạn bán lẻ tốt rồi, các bạn phải trở thành chuyên gia bán buôn. Sau khi các bạn trở thành chuyên gia bán buôn rồi thì các bạn nâng tầm mình lên, và cuối cùng là trở thành người mà xây dựng hệ thống. Đó, mình phân tích này. Đầu tiên khi nhập hàng về, các bạn phải đi cầm sản phẩm đi học trước nhá, học kiến thức lúc nãy mình vừa nói. Sau đó này, đi tư vấn trực tiếp trước. Đấy, bán lẻ tốt trước. Và muốn làm cái việc to nhất, lớn nhất thì các bạn phải làm tốt những cái việc nhỏ nhất trước đã. Tức là muốn đi lên cái điểm cao nhất thì các bạn phải xuất phát từ điểm thấp nhất, đúng không ạ? Như leo núi ấy thì các bạn phải đi từ chân núi leo lên, đúng không ạ? Thì các bạn phải làm những cái điều nhỏ trước đã. Để làm gì ạ? Để làm quen với sản phẩm, học cách tư vấn bán hàng, đúng không ạ? Để cảm nhận về sản phẩm, cảm nhận về tiềm năng của sản phẩm, tiềm năng của thị trường. Đó. Sau khi các bạn bán lẻ tốt rồi thì các bạn chuyển sang là chuyên gia bán buôn, đúng không ạ? Và đầu tiên này, khi các bạn bán lẻ tốt rồi thì khi mà các bạn trở thành chuyên gia bán buôn rồi, các bạn làm tốt cái lẻ rồi thì các bạn tuyển các bạn chi nhánh này, tuyển các bạn sỉ này, tuyển các bạn đại lý này, và ở bên dưới này thì các bạn tuyển những người này vào. Thì ngày trước các bạn đã bán lẻ tốt rồi, các bạn biết cách để làm rồi, biết cách khắc phục khó khăn, biết cách vượt qua khó khăn. Đấy, cái này đã trải qua rồi thì các bạn mới biết được những cái kiến thức đó để hướng dẫn cho những người bên dưới các bạn làm, hướng dẫn cái kiến thức này cho người bên dưới làm được. Còn mà các bạn mà không bán lẻ tốt thì sẽ không có những cái câu chuyện về phía sau, đúng không? Khi các bạn lên rồi thì các bạn không hướng dẫn được cho người ta thì làm sao mà xây dựng được hệ thống bán hàng về sau nữa, đúng không ạ? Thì sẽ gãy ngay hệ thống đó. Và cái kiến thức thực chiến rất là quan trọng. Thì sau khi các bạn trở thành chuyên gia bán buôn tốt rồi, các bạn phải nâng tầm mình lên, trở thành những người boss lớn, những thủ lĩnh thực sự để xây dựng những cái hệ thống và học cách quản trị hệ thống. Đó, và đó là con đường của các bạn khi kinh doanh online. Và trên đây là cái lộ trình, con đường các bạn sẽ phải trải qua khi kinh doanh online. Và qua video này thì các bạn đã biết rằng mình cần phải làm những gì, đúng không ạ? Và mình đang ở đâu. Đó. Và về chi tiết cụ thể từng vấn đề về các cái kiến thức như thế nào thì mình sẽ có những cái video hướng dẫn trong các cái buổi về sau. Và chúc các bạn kinh doanh online thành công. Xin chào.